Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh da lợn lá dứa nha. Một công thức bánh mà nó có độ dai, mềm, béo ngậy nè. Dai cũng vừa phải nên là mình ăn sang ngày vẫn ngon luôn á, chứ nó không có bị mà quá dai đâu. Với cách làm này thì mình thấy ai ai cũng rất là thích luôn. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh da lợn ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 100g bột năng nha. Bên đây là mình có một chén là 150g bột gạo hai loại là 250, cùng với 150g đường là nửa chén, thêm chút muối nữa, và nước cốt dừa 500ml, đối với bột là 250g. Và bây giờ mình sẽ pha bột luôn, lần lượt thì mình cho hai loại bột gạo và bột năng cùng với đường. Phần đường cho cái lớp màu trắng nó sẽ hơi ngọt một chút, rồi cho muối vô một chút xíu, thêm 500ml nước cốt dừa nha. Tỷ lệ mình dùng là công thức 1 lượng bột và 2 lượng chất lỏng. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Cái lớp nước cốt dừa này thì mình cho nó sẽ hơi béo nha, tại vì cái lớp lá dứa mình không có pha nước cốt dừa cho cái màu lá dứa nó đẹp nên là cái lớp nước cốt dừa các bạn sẽ làm cho nó béo một chút để ăn cùng hai lớp nó sẽ đều và nó ngon hơn. Rồi bây giờ sẽ để qua một bên cho nó nở bột. Ở đây là mình có lá dứa mình sắc ra khoảng 10 cọng lá dứa tươi ha. Rồi cái mình cho hết vào trong cối sinh tố xay. Thì khoảng một nắm là 50g lá dứa là nó vừa. Cho nước vô các bạn sẽ xay nha. Xay cho nó mịn chút xíu. Thì mình có bán thêm các dụng cụ nhà bếp và các sản phẩm gia dụng các bạn có thể bấm vào trong phần mô tả video hoặc là bấm vào trong cửa hàng kênh của mình xem và lựa chọn mua ủng hộ mình với nha. Xay xong hết thì các bạn lọc nó lại. Cái lớp màu xanh thì mình dùng một chén bột gạo 150g cùng với 100g bột năng và 120g đường, thêm chút muối, 500ml nước lá dứa hồi nãy mình xay ra nè. Công thức cũng giống như cái lớp màu trắng luôn. Cũng pha bột ha. Cũng cho hết lần lượt hai loại bột vào thao. Cái phần đường cái lớp màu xanh thì ít hơn cái lớp trắng một chút. Rồi cũng thêm chút muối. Các bạn sẽ cho vào nửa lít nước lá dứa nè. Nước lá dứa xay thì các bạn chọn cái lá dứa già đó. Mình xay ra rồi cái có thời gian mình để yên ở trong tủ lạnh khoảng một đêm đi, thì cái màu nó sẽ đậm hơn. Còn các bạn xay mà cái lá dứa non quá, cái màu ra cái bánh nó không có đậm nha. Cứ hòa tan cho phần bột cho nó tan kỹ ra rồi. Và để giữ cái màu khi mà hấp thì mình cho vào đây 2 giọt màu thực phẩm màu lá dứa. Còn cái này thì các bạn bỏ qua cũng không sao luôn, phần này thì tùy ý thích Hòa tan hai phần bột xong thì bây giờ mình sẽ gót vào trong cái chén để đo lường một chút nữa. Các bạn hấp vào khuôn cái lớp nó sẽ đều hơn. 3 lớp màu xanh và 3 lớp màu trắng luôn, là phần bột lên này là mình dùng mỗi một lớp được 3 chén Hấp cái khuôn cho nó nóng. Mình dùng khuôn này là khuôn 22 nè, và các bạn nhớ quét sơn lớp dầu chống dính rồi cái hấp nóng. Sau khi khuôn nó nóng, nước nó cũng sôi rồi thì bây giờ các bạn sẽ gót bột vô. Lớp đầu tiên là cái lớp màu trắng, một lớp màu trắng nước cốt dừa. Sau đó thì mình đậy nắp lại để lửa cao ha. Lớp này thì mình hấp 5 phút là nó sẽ đặc Sau 5 phút thì các bạn mở nắp ra, rồi cái mình kiểm tra thấy nó đặc các bạn hãy cho tiếp cái lớp màu xanh. Cứ xen kẽ một lớp màu trắng, một lớp màu xanh. Và nhớ là phải kiểm tra nha, tại vì tùy theo lửa các bạn chỉnh nữa. Cái lớp mà nó chưa có đặc thì mình phải cho nó đặc, mình hãy cho vô, chứ không thôi hai lớp nó sẽ bị hòa vào nhau là ra cái bánh nó không có đẹp đâu. Mình cũng hấp tiếp mỗi một lớp là 5 phút là vừa. Đủ thời gian là được Mình hấp lửa cao cho nó nhanh. Và đây là cái lớp cuối cùng, một lớp màu xanh ở trên cùng, là mình đổ nãy giờ tổng cộng được 6 lớp rồi đó. 3 lớp màu trắng và 3 lớp màu xanh. Cái lớp lá dứa nó thơm dữ lắm luôn. Mình sẽ hấp cái lớp cuối này trong vòng 20 phút với lửa cao nha, cho nó chín hẳn. Đủ thời gian thì các bạn tắt bếp luôn ha.
Trong khi hấp á, thì mình nhớ xả hơi nước 2 lần đi, để cho nước nó không có bị động ở trên cái khuôn bánh. Bánh của mình nó sẽ không có bị nhão. Lấy bánh ra, nãy giờ là mình để cho nó nguội cũng khoảng 2 tiếng đồng hồ rồi đó. Để cho cái phần bánh của mình nó ngon hơn thì mình lấy ra khỏi khuôn, nó không có dính nữa. Còn mới lấy bánh mà mới hấp xong nó còn nóng là nó hơi dính nha. Mình lấy ra khỏi khuôn nó khó, và cũng như là cái bánh cũng hơi mềm nữa. Các bạn để nguội á, cái lớp bánh nó dai và cái lớp nước cốt dừa nó tăng thêm cái độ béo á, ăn nó sẽ ngon hơn. Và cái công thức này mình làm á, là bánh của mình nó có độ dai, mềm và béo. Còn nếu mà các bạn thích mà nó dai hơn á, thì có thể là mình dùng bột năng nhiều hơn bột gạo thì nó sẽ dai hơn. Còn ở đây mình dùng bột gạo nhiều hơn bột năng nên là dai mềm vừa phải, ăn ngon lắm. Đây, cái bánh vẫn còn ấm ấm á, các bạn để cả ngày á, nó còn dai hơn chút. Cái lớp nó cũng đều nhau nè, xen kẽ màu trắng và màu xanh rất là hấp dẫn luôn. Màu xanh lá dứa, màu trắng á, các bạn dùng nước cốt dừa đặc á, thì ra cái lớp màu trắng nó mới đậm nha. Còn các bạn dùng nước cốt dừa mà nó hơi lợt á, là ra cái lớp nó không được trắng đậm á, và nó cũng ít béo nữa. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Cái khuôn bánh này nếu mà làm bán á, các bạn cứ cắt ra mỗi một miếng vậy là 3.000 nha. Còn mình ăn ở trong nhà thì cắt vừa vừa cũng được, hoặc là cắt lớn cũng được, tùy ý thích à. Và bánh của mình nó dính nhau chứ nó không có bị tách lớp. Nhưng mà khi mà mình gỡ lớp ra nó dễ dàng là bánh da lợn thành công. Để sang ngày vẫn mềm ngon là bánh mới ngon ha. Còn các bạn để sang ngày mà nó bị khô cứng á, là do cái lớp bột thiếu nước. Đây, mình gỡ ra cái lớp nó tách dễ dàng nè. Và mình pha nước cốt dừa đặc á, nên là bánh nó cũng bóng ngon nữa. Cái lớp màu xanh là mình không có dùng nước cốt dừa. Còn nếu mà các bạn thích cho nó hơi béo béo một chút á, thì cũng có thể giảm nước lá dứa lại, rồi cái cộng thêm chút xíu nước cốt dừa vô. Bánh rất là hấp dẫn luôn. Khuôn bánh này á, là ai mà thích ăn có độ dai mềm á, là cứ chọn công thức này nha. Còn mà thích ăn dai hơn á, thì có thể tăng bột năng, giảm bột gạo. Nhưng mà mình thấy vậy ăn ngon nè. Nó vừa và không có dùng đậu xanh nên là bánh của mình ăn nó cũng không có bị ngán đâu. Ăn nhiều nó cũng không ngán nữa. Và độ ngọt ở trong bánh là mình thấy cũng vừa nha, chứ không có quá đậm mà nó gắt đâu. Nên là các bạn không có sợ quá ngọt. Còn thích đậm đà hơn á, thì các bạn cũng có thể tăng chút xíu đường trong cái lớp màu xanh, cho hai lượng đường nó bằng nhau cũng được nữa. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2, cũng như là bấm vào trong cửa hàng kênh mua thêm các sản phẩm ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.